Các bạn thân mến, chúng ta đang sống trong một thế giới mà các phương tiện media như TV, máy tính, smartphone đã trở thành một phần không thể thiếu của cuộc sống. Ngoài những lợi ích to lớn mà media mang lại, thì sự thiếu kiểm soát trong việc sử dụng các phương tiện truyền thông có thể gây nghiện, ảnh hưởng không tốt đến đời sống, thói quen sinh hoạt, mang đến những hệ lụy về sức khỏe, về phát triển cấu trúc não bộ của con người và gây nên sự bất ổn, lệch lạc của cảm xúc, tâm trí, đặc biệt ảnh hưởng đến năng lực xã hội như giao tiếp, kết nối với thế giới và những người xung quanh. Và càng ngày, càng nhiều bậc cha mẹ nhận thấy rõ những ảnh hưởng không tốt của việc sử dụng media thiếu kiểm soát lên đời sống, thói quen sinh hoạt, lên sự ổn định, bình an tâm trí của con, và mong muốn có thể giúp con mình có được năng lực sử dụng media một cách tự chủ, hiểu biết và thông minh. Vậy bạn nên làm những gì, nên áp dụng những cách thức nào và cần chú trọng đến điều gì khi đồng hành cùng con ở lĩnh vực này? Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cùng bạn 4 nguyên tắc cốt lõi và 5 quy tắc ứng xử để bạn có thể từng bước thực hiện được mong muốn này của mình. Nguyên tắc thứ nhất, hạn chế thời gian. Theo Trung tâm Sức khỏe Liên bang của Đức, thời gian tối đa mà trẻ xem TV, chơi điện tử, sử dụng truyền thông media trung bình trong một ngày là như sau. Trẻ từ 0 đến 2 tuổi tuyệt đối không xem TV. Trẻ từ 3 đến 5 tuổi chỉ chơi và xem TV nhiều nhất là 30 phút. Trẻ từ 6 đến 9 tuổi nhiều nhất là 60 phút và trẻ từ 10 đến 13 tuổi nhiều nhất là 90 phút. Đây là khung thời gian bạn có thể tham khảo để xem xét lại lượng thời gian mình đang cho phép con dùng media hàng ngày. Việc quy định xem hay dùng media vào lúc nào trong ngày cũng là một điều cần phải chú ý. Nhìn chung, bạn không nên cho con xem hay chơi trò chơi ngay trước khi đi ngủ vì những hình ảnh còn đọng lại trong tâm trí sẽ ảnh hưởng đến chất lượng giấc ngủ của con, và vì sau đó bạn không còn thời gian để trao đổi với con về nội dung vừa mới xem vì con đã đến giờ đi ngủ. Còn với trẻ lớn hơn thì nên xem hay chơi sau khi đã làm xong các bài tập ở trường. Trước khi cho con xem, bạn cũng nên thống nhất thời gian xem trong bao lâu và giao hẹn trước với con giờ nào là kết thúc. Sự rõ ràng này giúp con có sự chuẩn bị về mặt tâm lý và thời gian, tránh cảnh con mè nheo đòi xem thêm hay có những bất đồng, xung đột không đáng có. Nguyên tắc thứ hai, chọn chương trình phù hợp. Một số chương trình phim ảnh, trò chơi có hạn chế độ tuổi. Tuy nhiên, bạn không nên phó thác hoàn toàn vào lời khuyên này mà nên tìm hiểu trước nội dung chương trình định cho con xem. Bởi có những chương trình mà nội dung không phù hợp với lứa tuổi, nhận thức của con bạn hoặc là quá dài. Các chương trình phù hợp có thể là những chương trình như văn nghệ, ca nhạc, giải trí lành mạnh, những bộ phim có nội dung nhân văn, về thiên nhiên, về loài vật, về lịch sử loài người, về vũ trụ, về khoa học thưởng thức và các đề tài mà con bạn quan tâm. Nguyên tắc thứ ba, hỏi và xin phép. Việc con hỏi và xin phép trước khi mở hay sử dụng một phương tiện truyền thông nào đó như TV, điện thoại là điều vô cùng cần thiết. Nhiều khi chúng ta hay tự hào con còn nhỏ mà đã biết mở TV, xem phim ảnh thành thạo. Nhưng đây chính là con đường dẫn đến việc con tự ý dùng mà bạn không thể kiểm soát sau này, gây khó khăn trong việc thiết lập những nguyên tắc với con và dẫn đến xung đột bất đồng trong gia đình. Nguyên tắc thứ tư, đối thoại, trao đổi. Đây là nguyên tắc quan trọng mà bạn không thể bỏ qua nếu như mục tiêu của bạn là hướng đến sự tự chủ của con trong việc sử dụng các phương tiện media. Tùy từng độ tuổi, bạn cần trao đổi, trò chuyện, tham khảo ý kiến, mong muốn của con và cho con được tham gia vào quá trình thiết lập thỏa thuận, cam kết sử dụng media trong gia đình. Sự tôn trọng, coi trọng của bạn đối với con sẽ khiến con phát huy tinh thần trách nhiệm ở bản thân và hợp tác thực hiện những nguyên tắc đã đề ra. Về nội dung trao đổi với con, tôi có một vài câu hỏi gợi ý cho bạn như sau. Câu hỏi thứ nhất, theo con, dùng media mang lại những lợi ích và hệ quả gì? Câu hỏi thứ hai, con muốn dùng media vào những mục đích cụ thể gì và cần bao nhiêu thời gian cho các việc đó? Câu hỏi thứ ba, dựa vào đâu con biết được chừng đó thời gian là hợp lý và các việc con liệt kê là cần thiết? Câu hỏi thứ tư, con có cách nào để tự quản lý mình trong việc dùng media và con cần hỗ trợ những gì để có sự tự chủ trong việc dùng nó?
Câu hỏi thứ 5, con có những hoạt động nào khác thay thế cho việc dùng media không? Và cụ thể là hoạt động gì? Và câu hỏi thứ 6, hình thức trách phạt cụ thể khi con vi phạm cam kết theo con là gì? Những câu hỏi này tốt nhất bạn nên trao đổi với con trước khi cho phép con sử dụng điện thoại riêng. Bạn càng coi trọng khâu chuẩn bị này và đầu tư công sức, thời gian nghiêm túc để làm nó, bạn sẽ càng tránh được những rắc rối mệt mỏi không cần thiết, và quan trọng là bạn đang chuẩn bị cho con một hành trang, một tâm thế sẵn sàng đầy chủ động và hiểu biết với công cụ mà con có trong tay. Các bạn thân mến, tôi muốn nhấn mạnh rằng để đồng hành với con trong việc dùng media và dùng điện thoại riêng, smartphone, không phải cứ biết các nguyên tắc và áp dụng nó là sẽ có những kết quả như mong muốn. Bởi cách thức không phải là tất cả. Việc bạn thực thi áp dụng nó như thế nào mới là yếu tố quyết định sự thành bại. Và để những nguyên tắc này phát huy được hết tác dụng của nó, bạn nên đặc biệt chú ý đến 5 quy tắc ứng xử quan trọng sau đây. Quy tắc thứ nhất, bạn là tấm gương của con trong việc sử dụng truyền thông. Việc bạn có sự tự chủ và kiểm soát trong việc sử dụng các phương tiện media sẽ khiến con dễ tuân thủ theo những nguyên tắc và cam kết đã thỏa thuận. Trong trường hợp ngược lại, bạn không tự kiểm soát, không tự chủ được khi sử dụng media nhưng lại đòi hỏi con phải làm được việc đó, nghĩa là có tiêu chuẩn kép trong gia đình, thì việc áp dụng các nguyên tắc sẽ không có kết quả như mong muốn. Việc nêu gương này có thể là việc bạn sẵn sàng bỏ thói quen xem TV, xem các chương trình của người lớn khi có mặt con và chỉ xem khi con đã đi ngủ. Bởi rõ ràng, khi xem các chương trình người lớn mà có mặt con ở đó, bạn không thể cấm con xem cùng. Cũng như bạn không thể cấm con dùng điện thoại smartphone nếu như bạn thường xuyên cầm nó. Tốt nhất là gia đình bạn hãy chọn một nơi để điện thoại, iPad cố định cho cả nhà và khi thật cần thiết mới dùng đến. Quy tắc thứ hai, bạn cần chú ý đến các hoạt động thay thế cho con như tập thể thao, ủng hộ con theo đuổi sở thích cá nhân nào đó, gặp gỡ kết nối với bạn bè, tham gia các hoạt động ngoài trời cùng gia đình, để việc dùng media không phải là lựa chọn duy nhất của con. Quy tắc thứ ba, nên có sự nhất quán, dứt khoát và rõ ràng nhưng linh hoạt trong việc thực hiện các nguyên tắc. Bạn hãy trao đổi thống nhất với vợ hoặc chồng mình và những người thân trong gia đình để tránh sự xung đột trong việc thực hiện các quy tắc gây hoang mang cho con. Quy tắc thứ tư, không nên để con xem một mình. Khi con còn nhỏ cũng như khi con lớn, bạn nên dành thời gian ngồi xem cùng con để sau đó có thể trao đổi về nội dung chương trình và những câu hỏi con quan tâm. Việc này là cơ hội để bạn hiểu con, để bạn trò chuyện kết nối với con một cách bền chặt hơn. Quy tắc thứ 5, không nên vừa ăn vừa xem. Con sẽ khó tập trung vào việc ăn, vào việc cảm nhận vị giác với các món ăn ra sao khi vừa ăn vừa xem. Ngoài ra, bữa ăn quan trọng không chỉ ở việc ăn cho đủ no, cho ngon miệng, mà còn ở chỗ trẻ học cách hành xử khi ăn uống, thưởng thức không khí gia đình quây quần đầm ấm, chuyện trò cùng nhau. Những điều này bồi đắp thêm vào cảm giác an toàn, yên ấm ở trẻ, tăng thêm tình cảm và gắn kết trong gia đình. Các bạn thân mến, mỗi gia đình có quan điểm, có cách nhìn khác nhau về việc con dùng media nói chung và smartphone nói riêng. Bởi vậy, các bạn có thể điều chỉnh những cách thức mà tôi gợi ý cho phù hợp với gia đình của mình, phù hợp với sự lớn lên và sự hiểu biết, năng lực chịu trách nhiệm của con. Media là công cụ phục vụ đời sống của tất cả chúng ta, vì thế nó nên ở đúng vị trí của nó là một công cụ, chứ không phải là ông bà chủ. Việc bạn trao đổi với con về nghệ thuật sắp đặt, dàn dựng trong phim ảnh cũng sẽ giúp con hiểu và không nhẹ dạ vội tin vào những gì mình đang xem. Cũng vì media là công cụ phục vụ để cuộc sống thoải mái, vui vẻ, tiện ích hơn, nên khi con vì dùng media mà đau khổ, buồn chán, mệt mỏi hay khiến không khí gia đình căng thẳng, bạn hãy thẳng thắn nói với con rằng bố, mẹ không muốn tình trạng này tiếp tục xảy ra nữa và rất tiếc là việc dùng media đã không mang lại những kết quả như chúng ta mong muốn. Bởi vậy, chúng ta buộc phải dừng lại việc sử dụng nó một thời gian để cùng xem phải thay đổi những gì và cần phải tiếp tục như thế nào.
Trong phần comment dưới video, tôi sẽ chia sẻ thêm với bạn về một ứng dụng giúp bạn quản lý thời gian cho phép con sử dụng điện thoại theo như thỏa thuận và thống nhất trong gia đình. Với các bạn ở Đức, có thể tham khảo thông tin về đề tài liên quan đến Mia trên trang schauhin.info. Tôi hy vọng video này có thể giúp bạn trong việc đồng hành với con từng bước trau dồi năng lực sử dụng truyền thông một cách chủ động, hiểu biết và thông minh. Hãy comment, hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn về video này và tiếp tục chia sẻ nó cho bạn bè của bạn, những người cũng đang cần những chỉ dẫn cụ thể trong việc dạy con sử dụng media. Và tôi luôn tin rằng mọi thay đổi tích cực của bạn, dù là nhỏ nhất trong ngày hôm nay, đều góp phần mang đến kết quả mà bạn mong muốn và giúp bạn có thêm nhiều hạnh phúc trong hành trình dạy con của mình.